Kỹ thuật của Tạ Hân phải nói là quá siêu ngầu, vừa cá tính vừa nghệ thuật. Cô ấy phô diễn tất cả sức mạnh của một vũ công hàng đầu nên chắc chắn trước đối thủ là Chipu, cô ấy đã có một trận đấu thật sự cống hiến hết mình. Trong khi đó, Chipu của chúng ta lại có lợi thế phù hợp với tiêu chí của chương trình và khán giả hơn trong cuộc đua này. Sắc dốc của cô ấy rất đẹp, khuôn mặt thanh tú, đặc biệt là khả năng diễn xuất bằng mắt và ngôn ngữ cơ thể của Chi cực kỳ sexy và ấn tượng. Ở Chipu khiến cho người ta không khỏi rời mắt bởi vì sắc thái gì cô ấy cũng có, từ ngây thơ trong sáng mạnh mẽ cá tính, rồi quyến rũ sexy khó cưỡng, cộng với tài năng dancing, mặc dù không dám nói là hàng đầu, nhưng nó rất thuyết phục ở từng công đoạn bối cảnh trong mỗi vòng thi. Tức là sức của Chipu khi bung ra không quá hao tổn, nhưng bung chiêu nào là hiệu quả chiêu đó, không thua kém gì đâu. Khi Eva xem phần công diễn năm của Chipu và Tạ Hân trong bài Swing, phải nói thật, đây là lần đầu tiên khi Eva làm bài bình về Chipu mà tay của mình rung cả lên. Phải nghĩ một hồi lâu mới định hình được nên bắt đầu nói từ đâu, bởi vì có quá nhiều điều muốn nói do cảm xúc dâng trào lẫn tự hào về Chipu. 4 cụm từ chủ đạo để mô tả cảm xúc và đánh giá của mình đối với bài Swing, đó chính là mãn nhãn, nghệ thuật, giải trí và đẳng cấp. Theo Eva, đây là phần trình diễn bùng nổ và tuyệt vời nhất của Chipu cho đến thời điểm hiện tại, và mình tin cũng là phần trình diễn ấn tượng nhất trong số các bài thi của phần công diễn năm. Tất cả những thế mạnh, vẻ đẹp hình thể, khả năng làm chủ sân khấu, khả năng mang lại cảm giác nổi da gà cho người khác ở điểm cao trào, chỉ có thể là Chipu luôn nằm trong danh sách top đầu những nghệ sĩ có khả năng mang lại dấu ấn mạnh mẽ cho người xem tại chương trình tranh tài đạp gió mùa bóng này. Trước khi nói đến lý do Chipu có thể vượt qua đối thủ nặng ký Tạ Hân, Eva xin bày tỏ sự bái phục dành cho vũ công tài năng Tạ Hân. Thật ra để dùng những từ như chiến thắng, đánh bại hay quật ngã cô ấy cũng chỉ là từ dùng tượng trưng, và Eva không hề muốn dùng những từ này. Nếu cho Eva lựa chọn, cả Tạ Hân và Chipu đều xứng đáng được vé vào vòng tiếp theo. Bởi vì khi thấy họ biểu diễn, chúng ta mới cảm được làm nghề khó như thế nào, và đam mê đó chiến thắng trên tất cả để mang lại cho công chúng một phần trình diễn mãn nhãn cảm xúc nhất, dù kết quả sau cùng người may mắn chiến thắng là ai. Vũ công Tạ Hân là một trong tài năng đỉnh chóp về dancing, điều đó không hề bàn cãi, và trong phần công diễn năm này, cô ấy đã cống hiến hết mình về phong độ lẫn đẳng cấp đều ổn định. Nhưng sau cùng chiến thắng chỉ gọi tên một người, và lần này là Chipu của chúng ta. Tôn trọng đối thủ là tốt, nhưng tự hào về thành quả của người Việt Nam chúng ta nỗ lực là điều vô cùng quan trọng. Và với 3 lý do sau đây, Eva tin rằng chiến thắng của Chipu dù có yếu tố may mắn, nhưng cũng vô cùng thuyết phục trước vũ công hàng đầu của chương trình là Tạ Hân. Lý do thứ nhất, không vào hang cọp thì làm sao bắt cọp, không có bài khó thì làm sao ló được tài năng. Các bạn có để ý là bài Swing và trước đó là bài Rosemary đều là hai bài không phải Chipu cố ý chọn vì độ cảm và độ khó của nó. Nhưng hóa ra hai bài này là cơ duyên làm bùng nổ tài năng và sức mạnh của Chipu cao nhất cho đến thời điểm này. Nghĩa là sao? Người tính không qua trời tính, và trời tính rằng thời đỉnh cao của Chipu chính là chương trình tỷ tỷ đạp gió rẽ sóng mùa 4. Giống như là tưởng có họa mà có phúc, tưởng sông cắt khúc mà toàn ra biển cả mênh mông. Sự may mắn đó rõ ràng đang đứng về phía Chipu. Nhưng các bạn đừng quên, ví dụ như bản thân của chúng ta khi phải làm điều gì mà chúng ta thật sự không thích hay kỳ vọng, thì thường tâm huyết và kết quả không được cao. Còn đối với trường hợp của Chipu là ngược lại, cô ấy luôn tỉnh táo và chuyên nghiệp hết mình. Trong cái khó ló cái khôn, khả năng tồn tại của Chipu cực kỳ tốt. Cô ấy biết làm cách nào để khơi gợi sự hưng phấn của mình đối với công việc và làm cách nào để biến tấu phần trình diễn của mình trở thành một tác phẩm khó quên. Chi là cô gái thông minh, sáng tạo và cầu toàn, lại thêm chăm chỉ. Con người có tài mà không chăm chỉ thì cũng trở thành vô năng. Còn nếu vừa có tài mà vừa siêng năng thì ai đấu sao lại. Lý do thứ hai, Tạ Hân có đỉnh cao nghệ thuật so với một Chipu có cả đỉnh cao biểu diễn giải trí lẫn tài năng nghệ thuật, thì việc cô ấy chiến thắng cũng là điều tất yếu. Chúng ta nên nhớ đây không phải là một chương trình thi nhảy, mà là một chương trình tập kỹ đề cao tài năng đa dạng, vừa có nghệ thuật lẫn bao hàm tính giải trí đỉnh cao. Kỹ thuật của Tạ Hân phải nói là quá siêu ngầu, vừa cá tính vừa nghệ thuật. Cô ấy phô diễn tất cả sức mạnh của một vũ công hàng đầu nên chắc chắn trước đối thủ là Chipu, cô ấy đã có một trận đấu thật sự cống hiến hết mình. Trong khi đó, Chipu của chúng ta lại có lợi thế phù hợp với tiêu chí của chương trình và khán giả hơn trong cuộc đua này. Sắc dốc của cô ấy rất đẹp, khuôn mặt thanh tú, đặc biệt là khả năng diễn xuất bằng mắt và ngôn ngữ cơ thể của Chi cực kỳ sexy và ấn tượng. Ở Chipu khiến cho người ta không khỏi rời mắt bởi vì sắc thái gì cô ấy cũng có, từ ngây thơ trong sáng mạnh mẽ cá tính, rồi quyến rũ sexy khó cưỡng, cộng với tài năng dancing, mặc dù không dám nói là hàng đầu, nhưng nó rất thuyết phục ở từng công đoạn bối cảnh trong mỗi vòng thi.
Tức là sức của Chipu khi bung ra không quá hao tổn, nhưng bung chiêu nào là hiệu quả chiêu đó, không thua kém gì đối thủ. Điều đặc biệt là ở cô ấy chúng ta cảm nhận được sức rắn và sự mềm mại rất phiêu. Cô ấy thật sự sinh ra là ngôi sao tỏa sáng. Mỗi khi cô ấy biểu diễn cho chúng ta thấy được là cô ấy tận hưởng với nghệ thuật chứ không phải là gồng mình với nó. Cô ấy diễn giống như cô ấy diễn một mình ở nhà, và cô ấy đang xem sân khấu là nhà, và cái nhà đó chứng kiến Chipu cháy bỏng tự nhiên như thế nào. Nên có lẽ với Tạ Hân, khán giả thưởng thức cô ấy giống như là một vũ công hàn lâm đẳng cấp, có sự trau dồi và nỗ lực hết mình một cách nghiêm túc chỉnh chu. Còn với Chipu, dù biết cô ấy cầu toàn, nhưng người ta vẫn thưởng thức cô ấy giống như là một nghệ sĩ thiên bẩm, biết cách làm khao khát và xao xuyến con tim của người khác. Người ta không thể rời mắt khỏi tinh thần và khí chất đó. Nếu không có Tạ Hân, phần trình diễn sẽ mất đi yếu tố bùng nổ đỉnh cao. Nhưng nếu không có Chipu, có lẽ chương trình Đạp Gió năm 2023 này sẽ trở nên vô vị, bởi vì Chipu chính là sắc thái, là xu hướng mới mở đường cho một kỷ nguyên mới với những chiến binh bất bại bay lên từ đống tro tàn. Lý do thứ ba, khó khăn là bất lợi, nhưng nếu vượt qua khó khăn thì lại trở thành lợi thế hàng đầu. Chipu sang Trung Quốc đi thi với một hành trang con nhà nghèo, phải đối diện sự nghi ngờ đả kích dồn dập của người khác. Trong khi ngôn ngữ không biết, nền tảng sức ảnh hưởng không bằng, môi trường rèn luyện giao lưu thiếu hụt. Đừng nói rằng cô ấy có ekip hỗ trợ đã là lợi thế, bởi vì cuộc chơi này là do Chipu định đoạt vận mệnh của cô ấy chứ không phải là ai. Đặc biệt là phải cạnh tranh trên một sàn đấu hàng đầu tại châu Á, nên tính đào thải vô cùng khắc nghiệt. Các bạn cũng thấy là giọt nước mắt của cô ấy đã từng rơi, tập luyện cơ thể bầm tím, bày tỏ cảm xúc bị cản trở vì bất đồng ngôn ngữ nên gây ức chế tâm lý. Ngay cả người bản xứ còn cảm thấy ái ngại và thông cảm với Chipu, bởi họ biết là người bản địa còn cạnh tranh với nhau còn khó như thế nào, nói chi Chipu là người Việt Nam. Nhưng cuối cùng, mỗi tập là mỗi chặng đường Chipu nâng cao tầm dốc của cô ấy. Chiến thắng của Chipu bằng cả nỗ lực gấp đôi gấp ba trước một đối thủ tầm cỡ. Cô ấy không thua ai hết. Cô ấy đã chiến thắng chính bản thân mình, và người ta bỏ phiếu bầu cho Chipu cũng vì nể phục không chỉ tài năng mà còn là tinh thần chiến binh ngoan cường của cô ấy. Người ta nổi da gà dõi theo từng cử động biểu đạt của Chi, để rồi bùng nổ ở khoảnh khắc cô ấy trở nên tỏa sáng hơn đối thủ. Phân đoạn đẹp nhất của bài thi đó chính là lúc Chipu nắm lấy một chân của Tạ Hân nâng lên, vừa xoay vòng chung quanh cái cột vừa hát, là khoảnh khắc cực khó mang tính nghệ thuật và giải trí đỉnh cao của hai nghệ sĩ. Các bạn cũng thấy là đồng đội của Chipu hồi hộp như thế nào trước khoảnh khắc kỹ thuật khó đó. Ngay cả đội trưởng Ella cũng khóc vì xúc động, vì quá tự hào về Chipu. Những hình ảnh cảm xúc như thế góp phần bùng nổ trái tim của người xem, giúp Chipu càng ghi điểm trong mắt của bạn bè quốc tế. Có thể nhận định rằng là chiến thắng của Chipu tại vòng 5 không hoàn toàn nằm ở nghệ thuật chuyên môn, dù phần trình diễn cực kỳ xuất sắc, mà nó còn được tác động bởi một quá trình dõi theo của người hâm mộ, và họ muốn ghi nhận nỗ lực đó tương xứng với mồ hôi và nước mắt của Chi. Cô ấy thật sự đã cảm hóa trái tim của không ít người, từ người xa lạ trở nên thân quen, từ người ghét trở thành người ủng hộ, từ những định kiến kinh niên ngày nào giờ đây đã có bài thuốc chữa. Không còn nghi ngờ gì nữa, từ chương trình này trở đi, tầm vóc của Chipu đã thật sự khác, và sau này khi đối diện trước những áp lực đàn áp cũ xưa, Chipu đã có điều rất đáng tự hào mà chưa chắc một người nghệ sĩ Việt Nam nào có thể làm được. Cô ấy là biểu tượng truyền cảm hứng, mang lại niềm tin và hy vọng cho bất kỳ ai trong hành trình tìm ra chính mình để chinh phục giấc mơ đỉnh cao. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian lắng nghe. Nếu yêu thích chia sẻ của mình, hãy đăng ký kênh và share thông tin ủng hộ kênh phát triển bạn nhé. Thân chào các bạn.